Chào quý vị, tôi là Quang Huy và quý vị đã cùng quay trở lại với điểm tin quốc tế trên các nền tảng của FBNC. Mở đầu chương trình ngày hôm nay sẽ là phần điểm nóng cùng FBNC. Tại kỳ họp Liên Hợp Quốc đầu tiên trên cương vị Tổng thống Mỹ, ông Joe Biden đã cố gắng dập tắt những nghi ngờ về vai trò lãnh đạo của Mỹ sau những cuộc khủng hoảng gần đây. Ông kêu gọi các nước không ngừng thúc đẩy ngoại giao giải quyết các vấn đề biến đổi khí hậu và đại dịch COVID-19. Tổng thống cũng đề cập đến xung đột dai dẳng giữa người Israel và người Palestine cũng như thỏa thuận hạt nhân Iran. Đáng chú ý hơn, chủ nhân của Nhà Trắng khẳng định Washington không tìm cách tái khởi động kỷ nguyên xung đột toàn cầu như thời kỳ bế tắc kéo dài hàng chục năm với Liên Xô. Và dù ông Biden không chỉ đích danh Trung Quốc trong bài phát biểu, thế nhưng các nhà quan sát nhận định Tổng thống Mỹ đang nói về quan hệ với Bắc Kinh. The United States will compete and will compete vigorously and lead with our values and our strength. Mỹ sẵn sàng làm việc với bất kỳ quốc gia nào ủng hộ và theo đuổi giải pháp hòa bình để chia sẻ thách thức, ngay cả khi chúng ta có bất đồng gay gắt trong các lĩnh vực khác. Theo New York Times, trong bài phát biểu dài hơn 30 phút của mình, ông đề cập rất ít đến các chỉ trích toàn cầu gần đây nhắm thẳng vào Mỹ, bao gồm liên quan đến chiến dịch rút quân khỏi Afghanistan và cuộc khủng hoảng ngoại giao với Pháp sau thỏa thuận tàu ngầm với Úc. Hai sự kiện hoàn toàn khác nhau trên đã khiến không ít đối tác đặt câu hỏi về cam kết của ông Biden trong việc trao quyền cho những liên minh truyền thống. Một số thậm chí còn cáo buộc ông đang tiếp tục theo đuổi chính sách nước Mỹ trên hết từ người tiền nhiệm Donald Trump, chỉ là với ngôn ngữ nhẹ nhàng, thuyết phục hơn. Ngoài ra, mặc dù Tổng thống không nhắc đến Trung Quốc một lần nào trong bài phát biểu, song bóng dáng Trung Quốc vẫn ẩn hiện khi ông đề cập đến vấn đề người Duy Ngô Nhĩ ở Tân Cương. The United States remains committed to preventing Iran from gaining a nuclear weapon. Chúng tôi sẽ ủng hộ các đồng minh và bạn bè, đồng thời chống lại những nỗ lực của các nước mạnh hơn nhằm thống trị các nước yếu hơn thông qua hành vi thay đổi lãnh thổ bằng vũ lực, cưỡng bức kinh tế, bóc lột hoặc truyền bá thông tin sai lệch. Thời gian qua, Mỹ và phương Tây liên tục cáo buộc Bắc Kinh bắt hơn 1 triệu người Duy Ngô Nhĩ và người các cộng đồng thiểu số Hồi giáo khác vào các trại cải tạo ở Tân Cương, cưỡng bức lao động và các vi phạm nhân quyền khác. Chính phủ Mỹ còn từng mô tả các vi phạm của Trung Quốc tại Tân Cương là tội ác diệt chủng. Những điều trên cho thấy, mặc dù khẳng định Washington không tìm kiếm một cuộc chiến tranh lạnh mới, thế nhưng vẫn tồn tại tình thế đối địch giữa hai nền kinh tế lớn nhất thế giới. Theo New York Times, thỏa thuận tàu ngầm hạt nhân giữa Mỹ, Anh và Úc rõ ràng là một nỗ lực nhằm thiết lập lại thế cân bằng sức mạnh hải quân ở Thái Bình Dương đối trọng với Trung Quốc. Trong khi đó, Mỹ cũng đang cố gắng ngăn chặn Bắc Kinh tiếp cận các công nghệ phức tạp và hệ thống thông tin liên lạc của phương Tây. Vài giờ sau khi ông Biden rời Bục, Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình cũng có bài phát biểu là một đoạn video được ghi sẵn. Trong đó, ông bác bỏ những miêu tả về chính phủ của ông là đàn áp và bành trướng, cũng như Tổng thống Biden, ông Tập không hề nêu đích danh tên của đối thủ. Trước đó, Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres cũng lên tiếng cảnh báo Mỹ và Trung Quốc có thể đang tiến tới một cuộc chiến tranh lạnh mới. Ông Guterres cho rằng sự cạnh tranh không khoan nhượng giữa hai nền kinh tế lớn nhất toàn cầu có thể cắt xẻ thế giới làm đôi với mỗi bên sử dụng hệ thống tiền tệ, Internet và quy định tài chính riêng. Quý vị đã vừa theo dõi điểm nóng trong ngày cùng FBNC và còn bây giờ sẽ là những cập nhật về tình hình chính trường thế giới trong vòng 24 giờ qua. Thưa quý vị, tờ Thời báo Hoàn Cầu vừa cho biết quân đội Trung Quốc đã điều động máy bay vận tải cỡ lớn Y-20 tới các bãi đá ngầm ở Biển Đông để thực hiện nhiệm vụ vận chuyển quân và tiến hành các cuộc tập trận đổ bộ. Đáng nói là cuối tuần trước, vận tải cơ Y-20 đã cất cánh từ các sân bay được xây dựng trái phép trên đá chữ thập, đá Subi và đá Vành Khăn, tất cả đều thuộc quần đảo Trường Sa của Việt Nam. Giữa lúc đó, Đài Loan vẫn đang miệt mài rèn giũa binh khí để nâng cao tiềm lực đối phó với đại lục, và theo tờ Taiwan News, lực lượng phòng vệ trên không của Đài Loan sẽ đưa vào hoạt động cánh chiến đấu đầu tiên gồm 42 máy bay chiến đấu F-16V nâng cấp vào tháng 11. Được biết, Đài Loan đã mua 66 chiếc F-16V mới từ Mỹ và dự kiến sẽ hoạt động vào năm 2023. Cũng liên quan đến Đài Loan, một nhóm thượng nghị sĩ Pháp dự kiến sẽ đến thăm hòn đảo vào đầu tháng 10 tới. Theo đó, thì mục đích của chuyến đi là để xem cách Đài Loan đã xử lý virus corona như thế nào và phát triển nền kinh tế của mình, ngoài việc thảo luận về chiến lược khu vực và toàn cầu của hai nước. Theo một quan chức cấp cao của Bộ Ngoại giao Mỹ cho biết rằng Ngoại trưởng ba nước Mỹ, Nhật Bản và Hàn Quốc dự kiến gặp nhau hôm nay ở New York để họp bàn sau một loạt vụ thử tên lửa của Triều Tiên. Hôm qua, Tổng thống Hàn Quốc Moon Jae-in cũng đã lên tiếng kêu gọi chấm dứt chiến tranh Triều Tiên, đồng thời nhanh chóng nối lại các cuộc đàm phán về vấn đề hạt nhân giữa Mỹ và Triều Tiên.
Trong một diễn biến khác, vừa qua Bộ Quốc phòng Nga đưa tin hai máy bay ném bom mang tên lửa chiến lược Tupolev Tu-160 cũng đã thực hiện chuyến bay theo lịch trình trên vùng biển trung lập của biển Baltic. Tại một số giai đoạn của lộ trình, các máy bay của Nga được hộ tống bởi máy bay chiến đấu của Đan Mạch, Phần Lan, Thụy Điển và một số nước khác. Đến với diễn biến tại Afghanistan, phát ngôn viên Taliban Mujahid đã vừa khẳng định không có bằng chứng về việc nhà nước Hồi giáo IS hoặc là các chiến binh Al-Qaeda đang ở trong quốc gia Nam Á này. Điều phi lý là trong khi Taliban phủ nhận sự tồn tại, nhưng nhóm cực đoan ISIS-K đã lên tiếng nhận trách nhiệm về một loạt vụ tấn công bằng bom ở thành phố Jalalabad, miền đông Afghanistan vào cuối tuần rồi. Vâng, thưa quý vị, liên quan đến tình hình nước Mỹ, mới đây trong khi phiên họp Liên Hiệp Quốc đang diễn ra ở New York, thì một chiếc Cessna 182 của lục quân Mỹ đã đi vào vùng cấm bay gần thành phố. Không quân Mỹ ngay lập tức đã điều tiêm kích F-16 chặn lại và hộ tống ra khỏi vùng cấm bay. Được biết rằng chiếc máy bay trên thuộc Học viện Lục quân Mỹ tại West Point, hoạt động nhằm phục vụ nghiên cứu của các học viên sĩ quan. Cựu Tổng thống Donald Trump đã vừa đệ đơn kiện cháu gái Mary Trump, báo New York Times và 3 phóng viên của tòa soạn này liên quan đến chuỗi bài viết năm 2018 đã công bố hồ sơ thuế của ông Trump. Cựu Tổng thống cho rằng cháu ruột của mình và các nhà báo tham gia vào một âm mưu quỷ quyệt để có được những hồ sơ thuế nhạy cảm và động cơ là tư thù cá nhân. Theo tờ Daily Beast, ông Trump đang muốn các bên liên quan phải bồi thường tổn thất không dưới 100 triệu đô la Mỹ. Chuyển sang một số thông tin đáng chú ý khác, thưa quý vị, cả nước Đức đang sốc nặng vì một nhân viên trạm xăng 20 tuổi bị bắn tử vong chỉ vì yêu cầu khách hàng đeo khẩu trang. Vụ án mạng này xảy ra vào tối thứ Bảy 18 tháng 9, nhưng chỉ vừa được truyền thông công bố đầu tuần này. Reuters vừa công bố nhiều hình ảnh từ trên cao cho thấy các tòa nhà bị hư hại ở Melbourne của Úc sau khi động đất mạnh 7 độ Richter làm rung chuyển thành phố vào sáng hôm nay 22 tháng 9. Theo Reuters, đây là một trong những cơn địa chấn mạnh nhất được ghi nhận ở Úc. Hiện giờ thì nhiều đống đổ nát vẫn nằm ngổn ngang, trong khi cư dân ở khu vực phía bắc thành phố nói rằng họ bị mất điện và nhiều người đã di tản. Thưa quý vị, Bộ trưởng Y tế Brazil Marcelo Queiroga mới đây cũng đã có kết quả xét nghiệm dương tính với virus SARS-CoV-2. Vụ việc được ghi nhận chỉ có ít giờ sau khi ông cùng với Tổng thống Jair Bolsonaro đến Mỹ dự họp Liên Hiệp Quốc vào ngày 21 tháng 9. Được biết tình trạng sức khỏe của Bộ trưởng rất ổn định và ông sẽ tự cách ly tại New York. Tại Trung Quốc, thành phố Cáp Nhĩ Tân với hơn 10 triệu dân ở đông bắc nước này hiện đang ở trong tình trạng bán phong tỏa sau khi ghi nhận lại các ca mắc Covid-19 trong cộng đồng. Theo Reuters, lần gần đây nhất thành phố này báo cáo ca mắc Covid-19 là ngày 4 tháng 2. Hãy đến với một tin vui dành cho Việt Nam. Tổng thống Hàn Quốc Moon Jae-in mới đây cho biết nước này sẽ cung cấp cho Việt Nam ít nhất là 1 triệu liều vaccine ngừa Covid-19 trong tháng 10 tới. Đây sẽ là số vaccine Covid-19 đầu tiên mà Hàn Quốc viện trợ cho nước ngoài. Ngày 21 tháng 9, Bộ Y tế Singapore báo cáo trong vòng 24 giờ qua họ đã có 1.173 ca nhiễm mới, bao gồm 1.038 trường hợp cộng đồng và 135 cư dân ký túc xá. Đây tiếp tục là con số cao đáng báo động, tuy nhiên chỉ có 3 người tử vong, nâng tổng số người không qua khỏi của Singapore thành 65 bệnh nhân. Cũng là một đất nước trong khu vực Đông Nam Á, thưa quý vị, tại Campuchia, mục tiêu đạt khả năng miễn dịch cộng đồng của nước này đang diễn ra nhanh chóng, với hơn 78% dân số đã được tiêm chủng ít nhất một liều vaccine kể từ khi chiến dịch bắt đầu vào ngày 10 tháng 2. Như thường lệ, cùng đến với một số thông tin kinh tế. Thưa quý vị, theo chỉ số đổi mới toàn cầu do Tổ chức Sở hữu trí tuệ thế giới xếp hạng, Hàn Quốc xếp hạng 5, thứ hạng cao nhất từ trước đến nay, và đây cũng là thành tích cao nhất mà một quốc gia châu Á đạt được. Được biết, chỉ số đổi mới toàn cầu đo lường về năng lực đổi mới, một yếu tố quan trọng trong phát triển kinh tế của một quốc gia. Thưa quý vị, tại Đức thì tổ chức phi chính phủ Environmental Action Germany cũng đã đệ đơn kiện các hãng xe hàng đầu nước này là BMW và Daimler. Trong đó thì yêu cầu các công ty này phải tự đặt ra những mục tiêu khí hậu tham vọng hơn. Đây là lần đầu tiên các công ty tư nhân của Đức bị kiện vì làm trầm trọng thêm tình trạng biến đổi khí hậu. Vào ngày 21 tháng 9 vừa qua, các quan chức Nga cho biết nước này sẽ chi khoảng 2,5 nghìn tỷ rúp, tương đương với 34 tỷ đô la Mỹ từ Quỹ Tài sản Quốc gia trong 3 năm tới để giúp phục hồi nền kinh tế sau đại dịch. Tuy nhiên, Nga cũng đang hết sức cẩn trọng để không làm phát thêm nghiêm trọng. Mới đây thì Uber cũng đã thông báo công ty có thể ghi nhận quý có lợi nhuận đầu tiên trên cơ sở điều chỉnh sớm hơn dự kiến. Nguyên nhân là do nhu cầu đặt đồ ăn trực tuyến tăng mạnh và bên cạnh đó là sự phục hồi trong mảng đặt xe taxi công nghệ nói chung. Tính đến hiện tại, Uber vẫn chưa từng ghi nhận lợi nhuận vì đã chi hàng tỷ đô la Mỹ để phát triển kinh doanh. Vâng, thưa quý vị, khoảng 5 triệu người dân nước Syria vốn sống phụ thuộc vào nguồn nước của sông Euphrates đang phải đối mặt với thảm họa khi nguồn nước của con sông này ngày càng cạn kiệt.
Đứng trước tình hình đó, chính phủ Syria cũng đang thúc đẩy việc sử dụng năng lượng mặt trời trong các doanh nghiệp, trang trại, nhà máy và gia đình. Còn bây giờ, từ khóa đáng chú ý ngày hôm nay với hơn 200.000 lượt tìm kiếm trên Google đó chính là Tom Ford. Ông là nhà thiết kế, thời trang, diễn viên và đạo diễn người Mỹ. Vừa qua, truyền thông Mỹ đã đưa tin bạn đời của Tom Ford, biên tập viên Richard Buckley, cũng đã qua đời hôm 19 tháng 9 ở tuổi 72. Nhà thiết kế bày tỏ đau buồn khi mất đi nửa đời mình, còn người hâm mộ nuối tiếc cho cuộc tình hơn 3 thập kỷ của họ. Mỗi khi nhắc tới chuyện tình giữa hai người, nhiều người vẫn luôn ca ngợi một chuyện tình đẹp tựa cổ tích hay là tình yêu vĩnh hằng. Năm 2012, cả hai có con đầu lòng nhờ phương pháp mang thai hộ là bé Alexander. 2 năm sau đó, khi Mỹ thông qua luật hôn nhân đồng giới, thì hai người đã quyết định kết hôn sau 27 năm hẹn hò. Về sự nghiệp của Tom Ford, ông được biết tới rộng rãi khi là nhà thiết kế chính của hãng thời trang Gucci. Ngoài ra thì ông còn có dòng thời trang riêng mang tên của mình. Vừa rồi là phần điểm tin nhanh về tình hình thế giới và từ khóa trong ngày. Kết thúc chương trình ngày hôm nay, xin mời quý vị sẽ cùng tài tử lừng danh Tom Hanks đến thăm một thế giới nghệ thuật vô cùng ấn tượng ở Los Angeles của Mỹ. Sau bao thời gian trì hoãn, bảo tàng vinh danh môn nghệ thuật thứ 7 cuối cùng đã mở cửa ở thành phố Los Angeles, nơi được mệnh danh là kinh đô điện ảnh thế giới. Với nguồn kinh phí tài trợ lên tới 390 triệu đô la, bảo tàng nằm trong khuôn viên rộng 28.000 m² và được thiết kế bởi bàn tay tài hoa của kiến trúc sư Renzo Piano. Nơi đây trưng bày nhiều hiện vật gợi nhớ về điện ảnh thế giới xuyên suốt một thế kỷ qua. Có thể kể đến như trang phục Macaron Dracula của nhà văn Bram Stoker, nhân vật chiến binh trong Chúa tể những chiếc nhẫn, người lưỡng sinh trong hình hài của nước, robot C3PO và R2D2 trong chiến tranh giữa các vì sao, hay một đôi dép màu đỏ từ phù thủy xứ Oz. Có mặt tại bảo tàng, tài tử Tom Hanks đã dành nhiều lời ca ngợi cho ngôi nhà chung của Hollywood. Ông nói, phim ảnh tiếp tục là nghệ thuật kỳ diệu, có thể trò chuyện với mọi người ở khắp nơi. Bảo tàng điện ảnh mới ở Los Angeles là nơi tôn vinh nghệ thuật. Bảo tàng cũng là nơi công bố các tranh cãi, bao gồm sự thiếu đa dạng trong lịch sử, trên màn ảnh và phong trào Me Too đang vạch trần hành vi quấy rối tình dục. Sau buổi khai trường với sự tham dự của các sao Hollywood vào ngày 25 tháng 9 tới, bảo tàng sẽ chính thức mở cửa đón khách từ ngày 30 tháng 9.
Chương trình Điểm tin quốc tế đến đây là hết. Quang Huy cảm ơn tất cả quý vị đã dành thời gian quan tâm theo dõi. Nếu quý vị có những ý kiến, bình luận hay là ở phía bên dưới. Còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại.